Xin kính chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Tôi là nhân viên kỹ thuật của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Hôm nay mình đã có dịp về xã Tân Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang để lắp đặt và chuyển giao công nghệ cho anh Tú một dàn máy cắt sinh pha, bao gồm một con máy cắt F450 lưỡi đậy từ dưới lên, mâm xoay của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Thì mình cũng đã thực hiện lắp đặt và chuyển giao công nghệ hoàn thiện cho anh Tú rồi. Đấy. Và trước màn hình đây là con máy cắt F450 mới nhất của tháng 8 2020 của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Máy rất chi là đẹp, và như anh em đã thấy thì toàn bộ hệ thống là mâm xoay tự động. Đấy, khi chuyển góc là cái mâm này nó sẽ xoay về cái góc độ của 90 hoặc 45. Đấy. Và hệ thống bê tông kẹp thì rất chi là chắc chắn. Mọi hệ thống thì được điều khiển trên bảng điều khiển. Thì đã được chuyển hóa hoàn toàn sang tiếng Việt để anh em có thể dễ dàng sử dụng hơn. Và tiếp theo là một con máy ép góc kỹ thuật số thân to mang thương hiệu Factor. Mình cũng đã thực hiện lắp đặt và chuyển giao công nghệ và đã hướng dẫn thành công cơ sở của anh Tú rồi. Và tiếp theo là một con máy phay đầu đố thay dao nhanh mang thương hiệu Factor, và một con đột dập 29 dao, và không thể thiếu là một con máy nén khí 300 lít để cung cấp toàn bộ hệ thống hơi cho tất cả dàn máy ở đây. Và mình cũng đã thực hiện cùng cơ sở anh Tú đã thực hiện làm một vài bộ cửa mẫu. Như anh em đã thấy thì mình cùng anh Tú đã thực hiện làm một bộ cửa đi 2 cánh dùng bản lề 4D. Và bên này là một bộ cửa đi 1 cánh. Và một bộ cửa lùa hệ 93. Và một bộ cửa sổ 55 hệ mở quay dùng bản lề chữ A. Thì mình cũng đã lắp đặt và chuyển giao công nghệ hoàn thiện. Thì mình sẽ xin một số ý kiến của anh Tú nhé. Em chào anh. Anh có thể bớt chút thời gian cho em xin một đôi lời nhận xét về quá trình anh tìm hiểu về máy móc và kỹ thuật về lắp đặt cho anh, thì anh có cảm thấy hài lòng không ạ? Nói chung về máy móc cái hàng công ty của em thì ok, rất là chính xác, độ chính xác rất là cao, trên là 99%. Dạ vâng. Độ chính xác. Dạ vâng. Cái phần kỹ thuật chuyển giao công nghệ thì bên tụi em thì làm cho anh thì giới thiệu cho đầy đủ hết. Dạ vâng. Cảm ơn công ty bên em. Dạ vâng, thì em cảm ơn anh. Em chúc anh cơ sở anh làm ăn càng ngày càng phát đạt và sớm thu hồi vốn. Để anh em có nhu cầu làm cửa nhôm, những bộ cửa đẹp thì đến với cơ sở của anh Tú ở Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang. Còn anh em muốn sở hữu cho mình một dàn máy nhôm cao cấp